Hello, xin chào toàn thể anh em nhá. Hôm nay bên em mới về cái dòng sản phẩm máy hàn mini. Đây là cái dòng đợt này bên em về rất là nhiều cái dòng máy hàn mini ZX7 200E nha mọi người nhá. Cái máy này là chuyên 2,5 ly, còn 3,2 ly của nó thì hàn 5 đến 10 que nhá. Cái dòng này là hàng chính hãng của công ty nên là anh em không phải lo về cái độ bảo hành của nó đâu nhá. Cái dòng này là bên em bán là hiện tại là bên em bán rất là nhiều trên thị trường rồi. Cái dòng này bên em bán chỉ là 1.100.000 đồng thôi nhá. Sản phẩm của bên em bán là ra là được bảo hành là 18 tháng. Bao đổi trả cho anh em là 30 ngày đầu nhá. Đấy, phụ kiện đi kèm của nó là bên em là có dây mát của nó là 2m, còn dây hàn là 3m nhá. Đợt này bên em có chương trình khuyến mãi là mua máy hàn này chỉ giá 1.1 triệu, được đi kèm quà tặng là một cái mỏ led tay bọc chỉ giá 55.000 đồng, và một cái bút thử điện là 35.000 đồng, và một cái tu vít là hiện tại bên em bán là 35.000 đồng nhá. Rồi chỉ giá của nó được quà tặng này, bên em mua máy hàn Sasuke ZX7 200E mới có quà tặng như thế này anh em nhá. Đấy, sản phẩm của bên em là bán ra là chỉ 1.100.000 đồng, 1.100.000 đồng thôi nhá, bảo hành 18 tháng. Máy nhìn rất chất nha anh em nhá. Bên em là bảo hành 18 tháng, bao đổi trả cho anh em là 30 ngày đầu. Đấy, máy hàn này Sasuke ZX7 200E dòng mini này là bên em đợt này là không có đồng hồ, nên là bên em bán là chỉ hiện tại giá công khai là 1.100.000 đồng nhá. Đợt này bên em sẽ về rất là nhiều cái dòng sản phẩm máy Sasuke này nhá. Đấy, bên em về là một công luôn anh em nhá. Đấy, nhìn máy rất là chất, máy rất là nhỏ nha, siêu mini nhá, máy siêu mini anh em nhá. Bên em bán giá chỉ 1.100.000 đồng thôi nhá, bảo hành là 18 tháng, bao đổi trả cho anh em là 30 ngày đầu nhá. Đấy, máy này là chuyên 2,5 ly. Cái công suất của nó thì kéo cả que 3,2 ly 5 đến 10 que luôn anh em nhá. Rồi, ok. Để em sẽ test video cho mọi người cùng xem nhá. ZX7 200E. Đây, bác thợ như vậy là thợ cao thủ ấy nhá, thợ này là thợ cao thủ ấy. Bác ấy xuống em mua máy hàn ủng hộ. Bác lấy mà một lúc 3 con máy hàn ZX7 200E. Rồi em cũng bảo bác ấy thử test luôn đi rồi lấy. Đây, bác như vậy là đang test hàng. Bác đang test hàng đây thì để bác ấy lấy hàng. Các bác thấy đã không? Con này không những là làm là gia đình mà nó là chuyên nghiệp, làm chuyên nghiệp các bác nhá, làm chuyên nghiệp cho các anh em thợ, làm ở trên cao. Đấy, làm ở trên cao chuyên nghiệp. Đấy, chứ không phải là ở cái mức độ gia đình đâu các bác nhá, không phải là ở mức độ gia đình. Cái lô này em mới nhập về hồi tối một container. Đấy, em có như vậy là đặt nhà máy cũng là tăng cường thêm cái mức độ như vậy là đốt về hàn là nó đạt gấp lắm. Đấy. Rồi, ok. Rồi thế là em test cái đoạn video xong rồi anh em nhá. Anh em ai có nhu cầu mua thì cứ để lại số điện thoại, rồi để lại số điện thoại ở cái địa chỉ rồi em sẽ liên hệ để em sẽ ship cho mọi người nhá. Đợt này bên em là bán là chỉ 1.100.000 đồng, bảo hành là 18 tháng. Đấy, bao đổi trả cho anh em là 30 ngày đầu. Đấy, đợt này là quà tặng đi kèm theo là bên em tặng cho công ty hỗ trợ cho bên em nhá, là một cái mỏ led và cái bút thử điện và một cái tu vít anh em nhá. Rồi, ok, anh em ai quan tâm thì cứ để lại số điện thoại cho em rồi và đăng ký kênh để xem những video tiếp theo mới của bên em nhá. Rồi, ok, em xin chào tất cả mọi người nhá.